Thanh Sơn xin ca ba câu giọng cổ trong cái bài Lòng Dạ Bạc Đen, sáng tác của Lương Sĩ. Mong quý anh chị em, bà con, cô bác mình cùng nghe. Bao năm dài tính chồng nghĩa giờ, mặn nồng tấm nặng ta hầu thang, êm ấm trong gia đàn, con của mình này. Sau nay bà lại đổi thay, thấy tại vật chất thêm tiền khiến bà lại thay tiền cho đẻ mày cùng lo. Đường đời muốn nẻo cái ngang, đừng nóng làm kẻ phụ phàng, chỉ cho lòng dạ than cho lẻ mày thương. Tôi khuyên bà suy nghĩ lại, con thơ vô tội khóc mà cạnh kia. Bà ơi, bà không nghe người ta thường nói sao? Có ai giàu ba họ, có ai khổ ba đời, sanh lão bệnh tử nằm trong đạo luật của đời. Mới sáng còn quên quang, chiều nằm trong mồ tôi. Bà ơi, tuy vạn vật trên đời đều có thay có đổi, những nghĩa gói chân tình chồng vợ luôn sống tới muôn đời. Dù cho bà hoa tố bông ba dòng gió đời bời, trên chiếc thuyền qua chồng chèo vợ lấy, vượt qua biển đời rộng đồng đồng tác càng biển đông, hạnh phúc đầy chơi như nước rồng nước lên. Thân gái 12 nửa bến nào trong, trời xanh má hồng xuống tàn tối nở. Hồ tan kêu ra, ai dám cắt
không thể thiệt đâu.